em lại thấy buồn sao? Hôm nay em thấy trong lòng mình lao đao như nào. Có việc gì phải nói hết ra. Bao lâu nay em cuộc sống tự do, nhưng sau này sao lại cứ đắn đo. Rồi mai chẳng biết như thế nào. Là vì em yêu anh, thương anh, muốn bên anh. Là vì em muốn một mái nhà màu xanh. Thì em sẽ trưởng thành, cố gắng từng ngày thành một nàng dâu tốt. Chuyện về nàng dâu ôi sao thật đau đầu. Mẹ chồng nàng dâu chẳng ai chẳng hiểu thấu. Những thứ thật là đau đầu mà cứ khiến nhau u sầu. Nhiều điều lại chôn giấu. Chuyện về nàng dâu xưa nay giờ vẫn vậy. Mẹ chồng nàng dâu ai ai cũng nhìn thấy. Sớm nắng rơi chiều rong mà thiếu vắng thì lại trong Chuyện mẹ chồng nàng dâu muốn kiệu làm dâu. Chuyện mẹ chồng nàng dâu muốn kiệu làm dâu. Chuyện mẹ chồng nàng dâu. Chuyện mẹ chồng nàng dâu. Chị hai, kỳ này thăng chức là phải đãi một chầu siêu to khổng lồ nha. Thôi cả nhà mình yên tâm, muốn ăn bất cứ món gì cũng được, cứ liệt kê danh sách ra. Bởi vì Yeah. trong tuyệt vời của chị sẽ khao bữa ăn này, đúng không anh? Chị nhỏ. Nhưng mà ước gì chị hai thăng chức xong thì làm việc ở trong này ha. Em còn có cớ khoen nhỏ bạn em nữa. Nhưng mà tự nhiên bây giờ ra Hà Nội không có ai chống lưng cho em hết. Em buồn quá à. Thì ra... Ủa con mới nói gì? Là con ra Hà Nội đi công tác hả? Hay là con ở luôn? Ra Hà Nội làm sao? Dạ thưa mẹ với cả nhà, tại vì trụ sở của Minh Anh phải dời ra Hà Nội, cho nên Minh Anh phải ra ngoài đó sống và làm việc luôn. Rồi con có đi theo vợ con không? Dạ đúng rồi chị hai. Vợ đi Hà Nội thì chồng cũng phải theo ra thủ đô chứ. Ồ. Vậy là anh chưa có nói gì với cả nhà hết hả? Em với anh đã thống nhất bàn bạc hết rồi mà. Anh xin lỗi, tại vì anh chưa có cơ hội để nói thôi. Hay là anh cố tình đưa em vô hoàn cảnh khó khăn này để em khỏi phải đi luôn? Không phải như vậy. Anh... Trời ơi anh! Gì vậy? Làm cái gì mà tự nhiên sát bên em chân làm em hết hồn vậy? Thì anh đang đi theo cái luồng suy nghĩ của anh thôi. Em làm như là anh với em chưa bao giờ nằm sát nhau vậy đó. Không phải, tại em đang suy nghĩ. Quay qua thấy anh em hết hồn. Anh nghĩ chuyện của Minh Anh sao? Anh nghĩ là nó đi hay nó ở? Chị dâu muốn đi thì ai cản được. Nhưng mà anh lo là lo anh hai thôi. Nếu mà chị dâu đi thì anh hai phải đi theo. Mà cái người buồn nhất sẽ là mẹ. Không chừng mẹ đổ bệnh luôn đó. Tội nghiệp mẹ thiệt. Nhưng mà anh biết sao không? Tại em chơi với con Minh Anh từ nhỏ tới lớn, em biết cái tính nó. Nó là thích tự do bay nhảy thôi. Bây giờ tự nhiên ép nó ở chỗ giam nó lại như vậy hả? Cũng tội nghiệp nó lắm. Dồn ơi, bực mình quá à. Thiệt là nhà vui vẻ không được bao lâu thì lại có chuyện. Không biết vợ thằng Công nó có thay đổi ý định gì không nữa. Con nói thiệt với má, nhìn cái bộ dạng của nó là con nói nó trốn tránh trách nhiệm. Thấy chưa? Mình là con dâu là phải ở nhà làm dâu. Con không có đồng tình nó đi đâu hết trơn á. Nhà mình á nuông chiều nó riết. Ý nó bây giờ nó muốn làm mẹ thiên hạ rồi, má hiểu không? Cái chuyện này nó cũng lớn lắm. Phải họp gia đình lại rồi coi ý kiến mọi người sao. Ông đứng về phía tôi chứ. Tất nhiên rồi. Tôi lúc nào cũng ủng hộ bà hết. Vậy là tôi yên tâm rồi.
Ông coi á, vợ chồng nó mới về ở chưa được bao lâu mà bây giờ... Không sao đâu, sẽ có cách hết mà. Thôi ngủ đi. Em Anh đừng nói gì nữa, em không muốn nghe. Đã biết mình là người không thích áp đặt rồi mà còn không chịu nói với mẹ nữa. Bực mình trong này, mọi thứ đã dàn xếp êm xuôi rồi, chờ đến ngày đi thôi, vậy mà lại để chuyện này xảy ra. Chị, có gì không? Sao sáng sớm ngồi nói chuyện mình vậy? Cái gì đâu. Trời ơi, có gì nói tụi em nghe đi. Đúng đó chị, dạo này em thấy chị lạ lắm à nha. Thôi bà đi đi mua nước phải không? Đi mua nước đi, đừng quan tâm đến tôi nữa. Ê, mày uống gì? Gì cũng được. Cà phê nha. Ok. Chị, có gì phải nói chia sẻ với tụi em chứ. Trời ơi, thằng này nháy ghê luôn á. Chứ đó là không có gì mà. Cho 2 ly cà phê đá đi. Chị nói cái gì mà... Không có nói cái gì hết trơn á. Tôi nói là mấy người rất là nhiều chuyện. cho anh phần nước như mọi khi. Tụi em thấy anh Toàn năng không? Anh bước vào chiếc quần trắng của ảnh làm sáng cả khu vực này. Khách sáo giờ cô gái. Nhìn cô gái mới có thần thái á nha. Nói nghe, muốn đi đâu thì đi, nhớ bàn giao công chuyện xong hãy đi. Ra ngoài đó nhớ là phải thủ sẵn áo ấm rồi, mặc cho nó ấm người, chứ đâu đó lạnh á là bị bệnh chết luôn, cảm lạnh chết luôn. Ở ngoài đó không ai bảo vệ, không ai chống lưng đâu mà tát quái nghe chưa. Ủa anh nói là chống lưng là sao? Em không hiểu á. Theo em hiểu là anh nói như vậy có nghĩa là anh không có công nhận về cái khuynh hướng đọc của độc giả, và anh cũng không có công nhận năng lực đánh giá của sếp luôn. Hoặc là nếu như anh thấy rằng là cái kết quả này anh không có chấp nhận thì anh có thể viết một cái bài nào đó để độc giả hiểu được cái nỗi lầm của anh, hay là anh nói với sếp là anh không có công nhận cái kết quả này. Chứ tại sao anh cứ phải quan ngoan với em? Em có muốn giúp anh cũng đâu có giúp được đâu, đúng không anh? Gì vậy? Tao vô tao chúc mừng thôi mà, làm gì sân si quá vậy? Trời ơi, chúc mừng kìa mấy đứa. Nè anh, hồi nãy giờ anh nói chúc mừng em mới biết là chúc mừng luôn á, chứ em không hề có cảm giác là được chúc mừng nha. Anh Toàn Năng nè, thật sự có chuyện này em rất là khó nói. Khó nói thì thôi đừng có nói nữa. Không, nhưng mà em phải nói, bởi vì chúng ta là đồng nghiệp, chúng ta phải nghĩ cho nhau. Em nghĩ cho anh. Em thấy là ở trong cái phòng làm việc của mình nó có một cái thùng. Đây, cái thùng đó cũng bự ha. Dạ. Em biết là đồ đó để anh chuẩn bị đi Hà Nội, nhưng mà bây giờ anh không đi nữa thì anh có thể thanh lý lại cho em sẽ giúp anh. Nói chung là mình tiết kiệm được đồng nào hay đồng đó. Anh thấy sao? Thanh lý cái gì mà thanh lý? Cái đó khỏi luôn. Cái đó tôi không xài, tôi đốt. Ai hưởng. Thanh lý cái gì? Baby, làm phần nước cho anh chưa? Khỏi luôn đi. Hết vui rồi, không có thần khí nào uống nữa. Sếp ơi, đừng đốt, cho em nha. Ông đó phải như vậy mới vừa. Cô nói sao? Vụ ly hôn của doanh nhân Đăng Khoa mình phải giao cho người khác hả cô? Lần trước á, cấp trên gọi xuống cô đã từ chối. Nhưng lần này á, thì sức khỏe của Uyên á, thật sự không tốt để đảm nhận vụ này nữa rồi. Cô không còn cách nào khác hết. Mặc dù chị Uyên sức khỏe không tốt, tinh thần vẫn chưa ổn định, nhưng mà chị đã dốc toàn tâm toàn lực cho vụ này rồi. Cô phải tiếp tục cho chị Uyên làm tiếp chứ cô. Mọi chuyện á, nó đều rất là khó. Tất cả mọi cái mà người ta đưa ra đều hợp lý. Mình nó không thể làm gì khác được em. Em sẽ hỗ trợ chị Uyên nhiều hơn. Lần này không khó như lần trước đâu. Tụi em chắc chắn sẽ làm được rồi. Vô ích thôi. Bây giờ sức khỏe của Uyên như vậy á, thì không thể nào hồi phục sớm và không đủ minh mẫn để đứng trước tòa. Nên Bách, cô biết là em chơi thân với Uyên. Hay là
em tìm cách nào đó dễ chịu nhất để thay cô nói với Uyên vụ này được không em? Dạ. Sao chị lại ngồi đây? Chị đi dạo cho khuây khỏa một chút. Bác sĩ dặn rồi, chị phải lo giữ gìn sức khỏe, đừng có suy nghĩ nhiều nữa. Việc của chị bây giờ là lo tịnh dưỡng để mau khỏe lại, để sớm trở lại công việc. Chị đang nghĩ nếu như chị cố gắng hết mình, chị có thể làm tốt được mọi việc. Nhưng chị luôn luôn là kẻ thua cuộc. Đối với em, thắng thua chỉ là một khái niệm thôi. Quan trọng, em thấy chị đã cố gắng hết sức mình rồi. Nhưng gia đình mà chị luôn muốn vun đắp chưa bao giờ thừa nhận sự cố gắng của chị hết. Và lần này chị đã thật sự sai đúng không em? Trong việc này á, người đau nhất là chị, không ai có quyền được trách chị cả. Nhất là bản thân chị. Mà vụ án sao rồi em? Vẫn bình thường, mọi chuyện vẫn bình thường thôi. Chị mau khỏe lại, mọi người chờ chị á. Có lẽ điều duy nhất có thể giúp chị vượt qua lúc này chỉ có thể là công việc thôi. Được rồi, để mẹ. Ăn nhiều vô đi con. Nè, ăn đi. Mẹ ăn đi mẹ. Sao mẹ thấy lúc này á con ốm hẳn ra luôn vậy đó? Có chuyện gì không? Không có chuyện gì đâu mẹ. Mà nè, con có rảnh á đi thăm con Quyên nghe chưa? An ủi để động viên nó. Mẹ thấy là nó xuống tinh thần lắm đó. Bộ chuyện gì nữa hả mẹ? Thì dì Thí của con á với thằng Bình bây giờ lạnh nhạt với nó. Bây giờ vừa trải qua cú sốc lớn vậy, gặp chồng xa cách như vậy, hỏi con là tinh thần nó không suy sụp sao được chứ. Thiệt á, con không thấy ai mà quá đáng như dì Thúy luôn á. Đã vậy con gặp phải thằng chồng không hiểu chuyện nữa. Thì cục ghê. Mẹ, con thấy không mấy mẹ qua nhà dì Thúy ở đỡ mấy bữa đi, để động viên an ủi con Quyên. Chứ con nhỏ đó thần kinh nó kém, con sợ là nó nghĩ quẩn á. Mẹ cũng tính vậy đó. Con thấy không, con á là may mắn lắm mới được bên nhà chồng của con thương yêu chiều chuộng con như vậy. Phải ráng là biết là giữ, để rủa mai mốt á mà mất đi rồi á, lúc đó hối tiếc cũng muộn rồi. Con thấy con Quyên không, chỉ một lần làm sai thôi là coi như là sai tất cả đó. Mẹ. Để đi mẹ. Mẹ. Có phải chỉ cần con với anh đi sống với nhau hạnh phúc thì tụi con ở đâu cũng được phải không mẹ? Gì nữa đây hả? Con muốn cái gì nữa? Con được thăng chức, mà cái chức này á phải công tác ngoài Hà Nội, nên con bạn với anh đi rồi, vợ chồng con sẽ chuyển qua Hà Nội sống á mẹ. Trời đất ơi, rồi bên nhà chồng con biết không? Trời ơi, nhắc tới cái chuyện này con biết tức rồi nè. Con đã bàn bạc với ảnh rất là kỹ rồi, đã thống nhất rồi. Ảnh sẽ là người lựa lời nói với gia đình ảnh biết. Vậy mà hôm qua con mới biết là ảnh chưa có nói gì hết. Rồi cả nhà ảnh lúc đó nhìn con như là tội đồ vậy đó, mẹ coi ảnh á. Là tại vì con
Con không biết tôn trọng gia đình chồng của con không biết tôn trọng chồng của con. Dù bây giờ Andy nó có nói trước hay nói sau chăng nữa, cái chuyện mà hai vợ chồng con ra riêng mà ở kiểu vậy đó là gia đình bên chồng con chắc. Mẹ nói đúng hay sai? Con sẽ suy nghĩ thêm. Thôi đừng nói gì nữa, ăn cơm đi. Nè, cá nè, thích ăn nè thì ăn đi. Vậy là mẹ đâu có giận gì con đâu phải không mẹ? Ăn đi. Ta-da! Đó chính là thùng bỏ phiếu được làm bởi bàn tay của Mai Tùy Anh xinh đẹp. Trời ơi thôi giờ này còn giỡn nữa. Em muốn cho không khí nó bớt căng thẳng chứ bộ. Nè, ở đây thì em sẽ có những cái phiếu mà em đã ghi sẵn có và không. Nếu mà mọi người muốn là chị Minh Anh đi thì tích vào có. Mọi người không muốn chị Minh Anh đi thì mà tích vào không. Sau đó thì gấp lại và bỏ vào thùng phiếu nha. Nhá. Bây giờ mình sẽ đợi chị Minh Anh về. Ôi, giờ là chưa chịu về nữa nè. Không biết làm giá với ai nữa. Con bớt nói lời một chút đi. Ngày nào cháu dâu thì nó cũng về giờ này. Nhưng mà ít ra nó biết nhà mình có cái cuộc họp quan trọng và khẩn cấp như vậy, nó phải tranh thủ công chuyện nó về sớm chứ má. Đâu mà ra cái thói kỳ cục vậy. Chào cả nhà. Em Em ngồi đi. Dạ. Xin lỗi. Ủa, mọi người... Chào chị về á. Nhà mình á, xảy ra chuyện á, thì ai cũng biết hết rồi. Nhưng mà trong nhà mình á, thì rất đông người. Mỗi một người, mỗi một ý khác nhau. Nội cũng không muốn lấy quyền người lớn mà ép con ở lại. Bây giờ bỏ phiếu, thấy không? Ai đồng ý hay là không đồng ý thì đa số thắng tiểu số để mà giải quyết cho nó xong đi ha. Được không? Nội con nói đúng đó. Bây giờ mỗi người sẽ viết cái ý kiến riêng của mình vào trong phiếu và bỏ vào thùng. Kết quả như thế nào thì mình cứ chiếu theo đó mình làm. Tụi con thấy sao? Dù sao thì mình cũng đang lăn tăn, chưa biết là nên đi hay ở. Thôi thì bỏ phiếu như vậy cũng hay, quyết định luôn cho xong. Dạ thưa ba, nếu như cả nhà mình đã có ý kiến như vậy thì cứ làm theo đi ạ. Bây giờ con phát phiếu cho mọi người nha. Anh chị hai mà ở lại á, thì sẽ thiệt thòi cho vợ mình. Nhưng mà mẹ vẫn là quan trọng nhất. Mình sẽ bù đắp cho vợ sau. Mọi người xong thì bỏ vô đây nha. Ê lộn. Anh. Rồi, bây giờ con sẽ là người kiểm phiếu.
theo như con kiểm phiếu được á thì là 4 có 4 không. Ủa? Nhưng mà Vậy bằng nhau rồi con tính làm sao? sao kỳ vậy ta? Nhắm mắt tôi cũng biết là ở lại rồi, mà sao bây giờ lại bằng nhau? Thì chắc chắn có người thay đổi rồi Út. Nói Ra cái gì? Mày làm tao hết hồn à? con có nói gì đâu, con sợ nội khát nước, con tính đi lấy nước cho nội mà nội phản ứng mạnh quá vậy. Tại con ra lớn quá, bà hết hồn. Thật sự thì cái kết quả này làm cho ba hơi bất ngờ. Ba nghĩ có lẽ những người trẻ thì ủng hộ hai vợ chồng con ra ở riêng, còn người lớn tuổi thì muốn vợ chồng con ở lại đây cùng với gia đình. Nhưng mà ba nghĩ thì ý kiến nào cũng tốt cho vợ chồng con hết. Ba chỉ mong là tụi con hiểu được tấm lòng của những người trong gia đình này. Trước tiên, con xin cảm ơn sự quan tâm và tôn trọng sự lựa chọn của con. Nếu kết quả như vậy thì gia đình mình có thể cho con thêm một ngày để suy nghĩ được không ạ? Vậy đi. Nếu em quyết định liền, anh biết sẽ không còn hy vọng gì. Nhưng giờ em đã dao động, hy vọng là em sẽ thay đổi quyết định. Trời ơi, ra đây sao không khí nó nóng dữ vậy ta? Nè, uống cho hậu quả đi. Tao thật là không hiểu nổi luôn á. Từ trước tới giờ mày hiểu con người tao chỉ thích những cái gì đó đơn giản thôi. Tại sao lại đẩy tao vô cái hoàn cảnh khó khăn phức tạp như vậy? Bạn nói vậy yên như rằng là những người đẩy bạn vô hoàn cảnh khó khăn phức tạp là có tôi trong đó vậy bạn? Tao không có muốn như vậy. Ủa thì đâu có ai muốn như vậy đâu. Tại vì mày làm quá lên cái vấn đề đó thôi. Mày làm nghiêm trọng vấn đề đó thôi. Tao không phải là người gây ra vấn đề, mà chính chồng tao là người gây ra vấn đề. Rõ ràng là tao đã dặn anh phải nói trước. Vậy mà anh không nói, anh đưa tao hoàn cảnh như vậy để mọi người đưa tao vào cái tình thế tao không biết phải làm sao. Tao rất ghét như vậy, mày hiểu không? Ủa thì có gì đâu, nằm trong sự tính toán của ảnh hết rồi. Cái gì tính toán? Ảnh nào? Ai? Mày mới nói nằm trong sự tính toán của ảnh hết rồi á, là sao? Là sao? Anh nói gì? Bà xã, sao không nói luôn đi, có gì đâu ngại. Nói gì? Nói gì? Chứ còn nữa, trời, anh hai cô vậy chứ mà hiểu tâm lý con người lắm nha. Hôm bữa giảng cho em nghe nguyên một cái bài tâm lý học gì đó, nói là chị dâu cứ nghĩ là mình được lựa chọn, nhưng mà chị dâu đang hướng tới bị lựa chọn. Gì vậy? Sao vậy? Là sao chú ba? Là giống như là cái người mà là cứ nghĩ là mình được lựa chọn, nhưng mà ai về á là bị lựa chọn á. Vậy là cái chuyện mà bóc phiếu là trong sự tính toán của anh nên đi. Anh hay thiệt. Minh Anh, chị Châu. Ủa gì vậy? Anh nói gì sai hả? Tại sao lại làm như vậy với em? Em nói gì vậy? Mày với Đạt đã nói em nghe hết rồi. Anh coi em là bệnh nhân của anh. Đừng đụng người em. Anh không có ý đó. Mọi người trong nhà quan tâm em là thật lòng. Anh chỉ dùng góc nhìn tâm lý để phân tích cho Đạt và May hiểu thôi. Anh đừng có ngụy biện. Anh đang lợi dụng chuyên môn của anh để làm thay đổi quyết định của em. Nếu như đã có tính toán như vậy thì tất cả đều là giả dối. Anh hiểu không? Em nghe anh nói đã, không phải như chị. Anh muốn ở bên cạnh mẹ anh đến mức mà anh bất chấp mọi thứ. Anh làm vậy được hả? Minh Anh à. Em thất vọng về anh quá. Dạ. Con chào nội. Chuyện nãy vui quá nội ha. Ở đâu ra cái thói mà
Mỗi lần gặp chuyện gì là đi về nhà mẹ ruột là sao? Hôm nay nội đích thân đi chợ nha, chuyện lạ lắm luôn á. Có gì lạ? Mẹ con thì bị bệnh, còn con May thì nó mắc bán. Mà biểu con Út đi chợ một cái hả? Trời đất ơi, nó gây hết cả chợ rồi con. Nhưng mà nội nói thiệt con vợ, con thấy hình như là Lương Tâm nội cắn rứt á. Nó, con này nó nói bậy nó bạn á. Nội làm cái gì mà Lương Tâm nội cắt rứt chứ hả? Nè, coi mặt nội chột dạ nè. Tao làm gì mà chột dạ? Nội, con giờ này nhớ dai lắm á, nhớ nét nào là ra nét đó liền. Mà cả nhà. Má. Ăn đi dai. Chị Anh nè. Sắp có cuộc bỏ phiếu cho chị hai con đi hay ở thì theo con, nó nên ở hay nên đi? Con á thì muốn chị dâu ở lại để có người tâm sự với con. Tại vì lâu lắm mà con mới tìm được một người cùng đẳng cấp nói chuyện mà Út. Đẳng cấp. Nhưng mà con rất là hâm mộ chị hai. Con không có muốn cắt đôi cánh của chị, cho nên con sẽ để chị bay tới nơi có ánh hào quang á. Con á nặng lắm rồi nha. Nghĩ sao hâm mộ? Nó có gì hâm mộ? Con nói thiệt nha, con mở miệng ra con nói mắc công mang tiếng. Trời ơi, bà cô bên chồng khó chịu này nọ kia. Nhưng mà má nghĩ đi, gái mà có chồng mà rồi bỏ đi kiểu đó là quá đáng lắm chứ bộ. Mình cũng không muốn làm khó dễ nó. Nhưng mà thằng Công á, nó mới vừa về để không có bao lâu, lại bây giờ nó phải dọn đi xa như vậy thì mẹ mấy nhỏ cũng không đành lòng. Thôi thì bây giờ cái lớp già của mình á hợp với nhau lại để cho nó hiểu rằng mình không muốn xa nó, phải không con? Nó làm đó là sao? Ở nhà có 2 thằng con trai à. Một thằng ấy thì lo cho gia đình, còn một thằng nó phải lo gian danh cho gia đình của mình chứ. Thôi con không biết dù là lý do gì thì nội vẫn là nguyên nhân chính gây ra cái trận chiến gia tộc ngày hôm nay. Và nếu mà con nói với mẹ thì... Đừng nói với mẹ nha, nội cho tiền tiêu vặt. Nhưng mà nội hứa rồi nha, mỗi tháng nha nội. Gì tiền đâu tới mỗi tháng lắm. Thôi anh hai chị hai con nè, ba mẹ con cho nội tiền mỗi tháng luôn á. Trời, nhỏ này nó quá lắm nha. Nha nội. Tiền đâu. Tôi thấy con cái mà biết tự lập á thì đó là cái chuyện nên làm. Con cái mỗi đứa một tính mà. Mình làm cha làm mẹ đó phải ủng hộ chứ không nên cấm cản. Biết là vậy rồi, nhưng mà tôi vẫn hy vọng là tụi nó sẽ nghĩ lại. Bây giờ á, em lo mà bàn giao công việc đi. Bắt đầu thôi. Thà là anh cứ trách cứ em nặng lời, chứ anh im lặng lạnh nhạt như vậy chẳng khác nào để em ra xa. Em muốn anh chia sẻ cùng với em. Giống như là từ trước tới giờ lúc em mang thai, anh không hề quan tâm chăm sóc gì em. Anh làm con không biết nghe lời mẹ, làm chồng không biết chăm sóc vợ. Bây giờ để cho vợ mình sảy thai như vậy được chưa? Chị dạy con chị hay quá, giỏi quá. Đến đứa con trong bụng mà còn không giữ nổi nữa. Im đi. Nếu mà con nói là con biết điều, tại sao con cứ cố tình để cho con trai mẹ và mẹ phải xa cách nhau vậy? Nếu mẹ cứ như vậy thì con với mẹ không thể nào tiếp tục cuộc nói chuyện này nữa. Con xin lỗi mẹ.